Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đăng Trần, tập 15, Ta Đến Xuất Chiến phần 2. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Theo Trầm Thiên Hổ hét lớn một tiếng, rung rẩy đột nhiên biến mất, cuồng phong đột nhiên dừng lại, mà Trầm Hạo Hải thì bay ngược ra ngoài, trong miệng vẫn phun ra máu tươi. Trầm Thiên Hổ cũng lùi lại mấy bước. Trầm Hạo Hải ngã xuống mặt đất, hắn giãy giụa đứng lên, nhìn ra được là hắn thất bại, nhưng trên mặt hắn lại lộ ra một nụ cười đắc ý. Trận tranh tài này là Trầm Thiên Hổ thắng, nhưng sắc mặt của Trầm Thiên Hổ cũng không phải rất dễ nhìn. Trầm Hạo Hải cười to nói: Ha ha ha, tuy rằng ngươi thắng rồi, nhưng vừa nãy ngươi cũng không chiếm được tiện nghi. Trận chiến đấu thứ hai ngươi phải thua không thể nghi ngờ. Hiện tại cho dù là phàm võ cảnh tầng 6 cũng có thể đánh bại ngươi. Bên trong cười to, hắn lại phun ra không ít huyết, nhìn ra được hắn cũng bị nội thương rất nặng. Ngươi dĩ nhiên cũng tiến vào phàm võ cảnh tầng 8. Trầm Thiên Hổ một tay bưng bụng nói. Hắn không nghĩ tới Trầm Hạo Hải dĩ nhiên bước vào phàm võ cảnh tầng 8. Không phải ngươi cũng giống như vậy sao? Trầm Hạo Hải cười lạnh. Trầm Hạo Hải và Trầm Thiên Hổ dĩ nhiên đều là phàm võ cảnh 8 tầng. Điều này làm cho mọi người khiếp sợ. Lúc này mọi người đều nhìn ra được vừa nãy Trầm Thiên Hổ đã bị đối phương không tiếc tất cả làm bị thương nặng. Mà Trầm Thiên Hổ còn có một trận chiến phải đánh, là đối chiến cùng em ruột Trầm Hạo Hải. Trầm Tường vội vàng chạy như bay qua, đỡ lấy Trầm Thiên Hổ, suýt chút nữa thì ngã xuống nói: Cha, thế nào rồi? Đang khi nói chuyện, Trầm Tường đưa tay giữ theo bụng Trầm Thiên Hổ, rót chân khí mộc thuộc tính tinh khiết vào thân thể của phụ thân hắn. Cảm nhận được cỗ chân khí mộc thuộc tính đi vào, cả người Trầm Thiên Hổ chấn động, trợn mắt ngoác mồm nhìn Trầm Tường, nhưng rất nhanh lại khôi phục lại. Ta nội thương rất nghiêm trọng. Trầm Hạo Hải kia tiếc tất cả cũng muốn làm ta trọng thương. Ngươi còn đừng có lãng phí chân khí. Trong lòng Trầm Thiên Hổ hưng phấn không thôi, bởi vì hắn cảm thụ chân khí của con trai mình phi thường thuận hậu, thực lực vượt xa khỏi hắn dự liệu. Trầm Tường nghe được Trầm Thiên Hổ nói, trong lòng rất là trầm trọng. Phụ thân hắn còn có một trận chiến bị thua, như vậy liền mang ý nghĩa không thể cứu vãn. Trận thứ hai, đừng lãng phí thời gian. Trầm Hạo Hải suy nhược nói, sắc mặt hắn tái nhợt, mặc dù trọng thương nhưng trong lòng hắn rất hưng phấn. Hắn kết luận Trầm Thiên Hổ nhất định đánh không lại em ruột hắn. Trầm Tường nhìn về phía Trầm Hạo Hải, trong mắt lóe ra một đạo tinh quang, nói rằng: Trận này ta chiến. Trầm Tường lại muốn thay thế phụ thân xuất chiến. Điều này làm cho mọi người cả kinh. Bọn họ đều biết Trầm Tường không có linh mạch, thực lực sẽ không cường đi nơi nào. Bất quá hắn có thể thả ra chân khí chi hỏa, trưởng khống hỏa diễm luyện đan để đền bù, nhưng tuyệt đối không phải trong thời gian ngắn có thể bù đắp được. Mà người Trầm Tường muốn đối mặt cũng không phải là người bình thường, là một người nắm giữ thực lực phàm võ cảnh tầng 7 tầng. Rất nhiều người đều cho rằng Trầm Tường là vì trợ giúp cha mình bảo vệ vị trí tộc trưởng mới đầu óc tỏa nhiệt, làm ra loại quyết định ngu ngốc này. Trầm Thiên Hổ đối với chuyện này cũng cảm thấy rất kinh ngạc. Bất quá sau khi hắn thấy ánh mắt đầy tự tin của Trầm Tường kia, liền cân nhắc có nên đồng ý cho Trầm Tường xuất chiến hay không. Hiện tại hắn bị thương nặng, xuất chiến là không được,
bằng không hắn sẽ bị thua, đến thời điểm bị thương càng thêm nghiêm trọng hơn. Một thiếu niên khinh miệt cười lớn lên nói rằng: chỉ bằng ngươi một gia hỏa không có linh mạch cũng xứng đáng tranh tài cùng trưởng bối. Tuy rằng ngươi có thể luyện chế ra một ít linh đan thấp kém, nhưng luận thực lực ta cũng có thể giải quyết ngươi. Ta bây giờ đã tiến vào phàm võ cảnh 5 tầng. Thiếu niên này là Trầm Chánh Hoa. Trước đó ở Linh Đan Cát đã xảy ra xung đột cùng Trầm Tường. Hắn là nhi tử của Trầm Hạo Hải. Bây giờ Trầm Chánh Hoa ở tuổi này tiến vào phàm võ cảnh 5 tầng. Cái này cũng là nhân vật thiên tài hiếm thấy. Hắn có ngạo khí như thế cũng là chuyện đương nhiên. Trầm Chánh Hoa, nếu ta thắng ngươi thì sao? Ngữ khí Trầm Tường bình thản nói. Thần tình hắn bình tĩnh, không có chút nào như là người đầu óc có bệnh. Trầm Thiên Hộ ở vừa nãy liền cảm nhận được chân khí của Trầm Tường cường đại dĩ thường. Hơn nữa còn có một loại khí tức đặc biệt, đó là hắn chưa từng thấy qua. Hắn thận trọng suy tính một phen nói: vậy để con ta, đại biểu ta, chiến đấu đi. Nếu như hắn thua, vị trí tộc trưởng chính là của huynh đệ các ngươi. Hơn nữa hắn còn có thể trả lại huyết linh chi ngàn năm kia. Trầm Thiên Hổ nói như thế, mang ý nghĩa tin tưởng Trầm Tường có thể thắng lợi. Điều này làm cho áp lực trong lòng Trầm Tường cũng không nhỏ. Hắn quay đầu nhìn Trầm Thiên Hổ, chỉ thấy Trầm Thiên Hổ lộ ra một tia hiền lành mỉm cười, nhìn hắn gật đầu. Để cho ta tới là được rồi, loại gia hỏa này chỉ có tay ta liền đánh bay. Trầm Chánh Hoa từ trong đám người đi ra, khắp khuôn mặt là khinh miệt, dùng con mắt tràn đầy vẻ kiêu ngạo kia nhìn Trầm Tường. Tuổi còn trẻ liền nắm giữ thực lực phàm võ cảnh 5 tầng, làm cho Trầm Chánh Hoa rất xem thường luyện đan sư tuổi trẻ như Trầm Tường. Loại cách làm cao ngạo này làm rất nhiều trưởng lão Trầm gia âm thầm lắc đầu, bởi vì bọn họ đều biết một luyện đan sư có tiềm lực có thể dưỡng ra rất nhiều võ giả tuổi trẻ cường đại. Trầm Hạo Hải bị trọng thương, cười lạnh nói: hai người bọn họ đều là người trẻ tuổi, trẻ khí thịnh. Ở trong quá trình đánh nhau nếu chết, vậy làm sao bây giờ? Giết chết thiên tài luyện đan sư hiếm thấy của Trầm gia, ta sẽ bị những lão gia hỏa kia đánh chết. Trầm Thiên Hổ không nói gì, hắn thận trọng cân nhắc. Trầm Hạo Hải khẽ mỉm cười: nếu như ngươi cố ý muốn cho nhi tử luyện đan sư này xuất chiến, vậy cũng có thể. Nếu như thời điểm chiến đấu xuất hiện tử thương, đó chính là hắn học nghệ không tinh, không trách được người bên ngoài. Yên tâm, nếu như ta thụ thương hoặc là chết trận, đây đều là trách nhiệm của chính ta. Trầm Tường nói. Hắn biết nếu như phụ thân hắn không làm được tộc trưởng, cho dù hắn là luyện đan sư cũng sẽ bị Trầm Hạo Hải kia chèn ép, bởi vì hắn là một đại uy hiếp trong mắt Trầm Hạo Hải. Tất cả mọi người nghe được, này chính là bản thân hắn nói. Đã như vậy trước hết so chiêu cùng con ta. Nếu như hắn đánh thắng con ta mà nói, đã nói lên hắn có tư cách chiến đấu cùng em ruột à. Trầm Hạo Hải mỉm cười nói, bởi vì hắn kết luận thực lực của Trầm Tường sẽ không quá mạnh, cho dù có thể thắng được con trai hắn, cũng đánh không thắng em ruột hắn. Dù sao em ruột hắn đã là phàm võ cảnh 7 tầng. Đến thời điểm hắn chẳng có thể trở thành Trầm gia tộc trưởng, còn có thể đoạt lại huyết linh chi ngàn. Các bạn vừa nghe xong tập 15 Ta đến xuất chiến tiếp theo trong truyện Ngạo Thế Đan Thần. Ở video tiếp theo sẽ là tập 16 trong truyện Ngạo Thế Đan Thần với nội dung thần công hiển uy.
Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.